Xin chào các bạn, hôm nay Hà Thanh tiếp tục kể 5 câu chuyện ngắn về cuộc sống, mời các bạn cùng nghe. Câu chuyện thứ nhất, đôi giày lỡ hẹn. Trong một ngôi làng nhỏ bên dòng sông Rhône, nước Pháp, có một người thợ giày tên là Jack. Jack là người tài giỏi, nổi tiếng khắp vùng với những đôi giày tinh xảo, bền đẹp. Nhưng anh có một thói quen kỳ lạ, anh thường xuyên trì hoãn công việc. Khi khách hàng yêu cầu một đôi giày vào thứ Sáu, anh sẽ hứa hẹn nhưng lại để đến tận tuần sau mới hoàn thành. Một ngày nọ, một người đàn ông lạ mặt đến đặt đôi giày cho lễ cưới của con gái ông vào cuối tuần. Chỉ cần ông hoàn thành đúng hạn. Người cha nhấn mạnh, để đôi giày này sẽ là món quà quý giá cho cô ấy. Jack trấn an ông, cam kết với lời hứa chắc nịch. Thế nhưng, đúng như thói quen, Jack lại lần lữa. Thay vì tập trung vào đôi giày, anh bị cuốn vào những việc lặt vặt và chỉ bắt tay vào làm vào tối thứ Năm, khi lễ cưới chỉ còn cách vài giờ đồng hồ. Anh loay hoay cả đêm, đến khi hoàn thành thì mặt trời đã mọc, và người đàn ông lạ đã đến trước cửa tiệm, khuôn mặt đầy thất vọng. Tôi đã không thể trao món quà cho con gái trong ngày trọng đại của cô ấy. Ông nói nhẹ nhàng nhưng đầy chua xót. Cảm giác hối tiếc tràn ngập trong lòng Jack. Nhận ra rằng chính sự trì hoãn của mình đã làm lỡ mất khoảnh khắc quan trọng của một gia đình, anh bắt đầu thay đổi. Từ đó, Jack dốc sức làm ngay những việc cần thiết, không để bất kỳ điều gì quan trọng bị trì hoãn. Khách hàng không chỉ khen ngợi đôi giày của anh, mà còn cảm ơn anh vì sự đáng tin cậy. Câu chuyện về Jack được lưu truyền như một bài học đắt giá, về việc có thể làm hôm nay, không để ngày mai. Câu chuyện thứ hai, hương vị của cuộc sống. Ở một ngôi làng nhỏ bên bờ biển, có một người đàn ông tên là Marco nổi tiếng với những món ăn thơm ngon và sự chăm sóc tận tình dành cho mọi người. Ông là đầu bếp của một nhà hàng nhỏ, nơi khách du lịch và dân làng thường ghé thăm để thưởng thức các món ăn được làm từ hải sản tươi ngon. Mỗi buổi sáng, Marco đều ra bờ biển để mua hải sản tươi sống từ những ngư dân. Ông luôn biết ơn và trân trọng từng món quà mà biển cả mang lại. Ông tin rằng, những điều nhỏ bé, như một con cá tươi hay một cái hến, đều mang trong mình hương vị đặc biệt. Một ngày, khi đang chuẩn bị cho bữa tiệc lớn trong làng, Marco đã bị cuốn vào việc cố gắng tạo ra món ăn hoàn hảo nhất. Ông quên mất thói quen đi ra biển để chọn lựa nguyên liệu tươi ngon, mà chỉ ngồi trong bếp, làm việc một cách vội vã. Marco đã quyết định mua hải sản từ một cửa hàng lớn, mà không để ý đến chất lượng của chúng. Khi bữa tiệc bắt đầu, mọi người trong làng rất háo hức mong chờ. Nhưng khi thưởng thức món ăn, họ nhận ra hương vị không giống như những món ăn trước đây của Marco. Món cá không tươi, và món hến thì nhạt nhẽo. Nhiều người đã lặng lẽ rời khỏi bàn ăn, thất vọng vì món ăn không còn mang lại niềm vui như trước. Marco nhìn thấy sự thất vọng trong ánh mắt của những người bạn. Ông cảm thấy chua xót, và ngay lúc đó, ông chợt nhận ra rằng mình đã quên đi những điều nhỏ bé mà mình thường trân trọng. Ông vội vã chạy ra bờ biển, nơi những ngư dân đang chuẩn bị trở về với những mẻ cá mới. Marco nhờ họ một ít hải sản tươi ngon, cảm ơn họ vì đã chăm sóc từng con cá, từng cái hến. Trở về bếp, Marco bắt tay vào chế biến những món ăn mới với tâm huyết và lòng biết ơn. Ông dùng chính những nguyên liệu tươi ngon để tạo ra những món ăn tuyệt vời, và trong từng miếng ăn, hương vị của biển cả lan tỏa ra khắp không gian. Khi bữa tiệc tiếp tục, mọi người đã quay lại và thưởng thức những món ăn mới. Ánh sáng trong mắt họ trở lại, và từng tiếng cười vang lên, khiến Marco cảm thấy hạnh phúc. Bài học rút ra, hãy biết ơn những điều nhỏ bé, cuộc sống đầy ý nghĩa khi bạn biết trân trọng từng khoảnh khắc. Marco đã học được rằng, cuộc sống trở nên đầy ý nghĩa khi ta biết trân trọng từng khoảnh khắc, ngay cả những điều nhỏ bé. Từ đó, Marco không chỉ nấu ăn bằng tài năng, mà còn bằng lòng biết ơn đối với cuộc sống. Ông tiếp tục sáng tạo ra những món ăn tuyệt vời, mang lại hạnh phúc cho mọi người xung quanh, và những điều nhỏ bé đã trở thành nguồn cảm hứng bất tận cho ông. Câu chuyện thứ ba, người đánh cá và con cá vàng.
Trong một ngôi làng ven biển ở miền Trung Việt Nam, có một ngư dân tên là Bình. Bình sống cùng vợ con trong một ngôi nhà nhỏ, hàng ngày ra khơi đánh cá để nuôi sống gia đình. Dù rất yêu nghề, nhưng mỗi lần ra khơi, Bình luôn gặp phải nhiều khó khăn, và không ít lần anh trở về với những chiếc thuyền trống rỗng. Một ngày nọ, khi đang chèo thuyền ra khơi, Bình thấy một con cá vàng to lớn đang bơi lội gần bờ. Nghĩ rằng đây có thể là vận may của mình, Bình vội vàng thả lưới. Tuy nhiên, con cá rất khôn ngoan, nó tránh né lưới một cách dễ dàng. Bình thử nhiều lần nhưng vẫn không thể bắt được cá. Cảm thấy chán nản, anh quyết định quay về, với lòng nặng trĩu vì thất bại. Về đến nhà, Bình ngồi bên bờ biển, thở dài ngẫm nghĩ. Anh không hiểu tại sao mình lại không thể bắt được con cá vàng, dù đã cố gắng hết sức. Đang chìm trong suy tư, một người bạn cũ của Bình, một ngư dân thành đạt, ghé thăm. Thấy bạn mình thất vọng, anh hỏi, Bình, sao cậu lại buồn bã thế? Cậu thấy đấy, tôi không thể bắt được con cá vàng. Dù đã cố gắng rất nhiều, nhưng nó vẫn trốn thoát. Có lẽ tôi không có duyên với nghề này, Bình trả lời. Người bạn cười và nói, cá vàng không phải chỉ là một thử thách. Cậu cần phải hiểu rằng thất bại là một phần của thành công. Nếu cậu không bắt được nó hôm nay, hãy học hỏi từ những gì đã xảy ra. Bình suy nghĩ về lời nói của bạn mình. Anh quyết định không để thất bại làm mình chùn bước. Thay vào đó, anh bắt đầu phân tích những gì đã xảy ra. Có lẽ tôi cần cải thiện kỹ năng của mình, Bình tự nhủ. Trong những ngày sau đó, Bình đã dành thời gian luyện tập. Anh học cách ném lưới chính xác hơn, quan sát cách cá di chuyển và tìm hiểu những kỹ thuật đánh cá mới. Mỗi lần thất bại, anh ghi lại bài học và cố gắng khắc phục. Cuối cùng, sau nhiều lần kiên trì ra khơi, Bình đã thành công bắt được con cá vàng. Không chỉ có vậy, từ con cá vàng ấy, Bình đã học được nhiều bài học quý giá về sự kiên nhẫn và quyết tâm. Anh đã không chỉ trở thành một ngư dân giỏi mà còn là một người cha, người chồng tốt, luôn truyền cảm hứng cho vợ con về ý nghĩa của sự nỗ lực. Người dân trong làng thường nói, người nào dám đối mặt với thất bại, người đó sẽ gặt hái thành công. Bình đã trở thành một biểu tượng cho sự kiên trì và bền bỉ, dạy cho nhiều thế hệ rằng thất bại không phải là kết thúc, mà là những bước đầu tiên trên con đường dẫn đến thành công. Bài học rút ra, thất bại là một phần của thành công, đừng sợ hãi thất bại, vì nó là thầy dạy vĩ đại. Câu chuyện thứ tư, giấc mơ của Alice. Trong một thành phố nhộn nhịp ở châu Âu, có một cô gái trẻ tên là Alice. Alice luôn mơ ước trở thành một nhà thiết kế thời trang nổi tiếng, nhưng không biết bắt đầu từ đâu. Cô yêu thích màu sắc, vải vóc và luôn ngắm nhìn những bộ trang phục đẹp trong các cửa hàng sang trọng, nhưng ước mơ của cô dường như quá xa vời. Một buổi sáng đẹp trời, khi đang đi dạo qua các cửa hàng, Alice bắt gặp một thông báo về một cuộc thi thiết kế thời trang dành cho những nhà thiết kế trẻ. Cuộc thi này không chỉ dành cho những người tài năng mà còn có giải thưởng là học bổng toàn phần tại một trường thiết kế danh tiếng ở Paris. Đột nhiên, một ngọn lửa khát khao bùng cháy trong lòng cô. Đây là cơ hội của mình, Alice thầm nghĩ. Tuy nhiên, sau khi trở về nhà, sự hào hứng ban đầu nhanh chóng bị nỗi lo lắng lấn át. Cô tự hỏi, mình có đủ tài năng không? Mình phải làm gì để tham gia cuộc thi này? Trên bàn làm việc, cô mở một cuốn sổ và quyết định ghi chép mọi suy nghĩ của mình. Alice bắt đầu cụ thể hóa ước mơ của mình. Cô viết ra mục tiêu, tham gia cuộc thi thiết kế thời trang. Sau đó, cô chia nhỏ các bước cần thực hiện, nghiên cứu xu hướng thời trang, học hỏi kỹ thuật thiết kế và tạo ra một bộ sưu tập cá nhân. Mỗi ngày, cô dành thời gian để thực hiện những bước nhỏ này, từ việc thu thập hình ảnh, vẽ phác thảo, cho đến việc chọn vải và thực hành may. Từng bước một, Alice cảm nhận được sự tiến bộ của bản thân. Cô tham gia các lớp học về thiết kế và may mặc, gặp gỡ những người có cùng đam mê, và tìm kiếm phản hồi từ bạn bè và gia đình. Mỗi lần hoàn thành một thiết kế mới, cô ghi lại cảm xúc và những điều đã học được trong cuốn sổ của mình. Cuối cùng, ngày thi cũng đến. Alice tự tin trình bày bộ sưu tập của mình trước ban giám khảo. Mặc dù hồi hộp,
cô đã nhớ lại tất cả những công sức mình đã bỏ ra và cảm nhận được sự thỏa mãn khi thấy ước mơ dần trở thành hiện thực. Những bộ trang phục được cô chăm chút tỉ mỉ, thể hiện cá tính và sự sáng tạo của mình. Khi kết quả được công bố, Alice không thể tin vào tai mình, cô đã giành giải nhất và nhận học bổng. Nước mắt hạnh phúc tràn đầy trong mắt cô. Qua cuộc thi này, Alice đã không chỉ đạt được ước mơ mà còn nhận ra rằng việc cụ thể hóa mục tiêu và lập kế hoạch rõ ràng đã giúp cô vượt qua những rào cản trong lòng. Bài học rút ra, hãy đặt mục tiêu rõ ràng, cụ thể hóa ước mơ giúp bạn dễ dàng đạt được thành công. Alice đã biến ước mơ thành hiện thực nhờ sự quyết tâm và việc xác định rõ ràng mục tiêu, giúp cô vượt qua những lo lắng và đạt được thành công mà mình hằng mong ước. Câu chuyện thứ 5, vì cánh hoa nở muộn. Trong một ngôi làng nhỏ ở Nhật Bản, có một cô gái trẻ tên là Yuki. Cô sống trong một gia đình trồng hoa và luôn mơ ước trở thành một nghệ sĩ nổi tiếng, nhưng Yuki không dám theo đuổi ước mơ của mình. Thay vào đó, cô chỉ làm những công việc vặt trong vườn hoa của cha mẹ. Cô nghĩ rằng mình đã học đủ mọi điều cần thiết từ những cuốn sách nghệ thuật, nhưng không bao giờ dám thực hành. Một ngày nọ, Yuki gặp một người nghệ sĩ già tên là Sora, người thường ghé thăm làng để tìm cảm hứng sáng tác. Sora là một người lạc quan, và ông luôn khuyến khích mọi người theo đuổi ước mơ của mình. Thấy Yuki có tài năng nhưng chưa dám thể hiện, ông hỏi, tại sao cô không vẽ? Những bông hoa quanh đây thật đẹp và chúng xứng đáng được ghi lại. Yuki ngập ngừng, con không tự tin. Con nghĩ con không đủ giỏi để trở thành nghệ sĩ. Sora mỉm cười và nói, khi tôi còn trẻ, tôi cũng đã trải qua cảm giác đó. Nhưng cuộc sống không phải lúc nào cũng hoàn hảo. Mỗi bức tranh đều bắt đầu từ những nét vẽ không hoàn thiện. Cô cần học cách chấp nhận những thất bại để trở nên tốt hơn. Yuki cảm thấy lòng mình bừng sáng. Cô quyết định tham gia một buổi vẽ ngoài trời mà Sora tổ chức. Mặc dù cô rất lo lắng, nhưng sự khích lệ từ ông đã tiếp thêm sức mạnh cho cô. Tại buổi vẽ, Yuki thấy rất nhiều nghệ sĩ khác, mỗi người đều vẽ theo cách riêng của mình. Họ chia sẻ những câu chuyện về quá trình sáng tạo của họ. Yuki thấy mình dần dần hòa mình vào không khí sáng tạo và bắt đầu vẽ những bông hoa mà mình yêu thích. Những nét vẽ của cô không hoàn hảo, nhưng chúng mang một tâm hồn riêng. Sau buổi vẽ, Sora xem tác phẩm của Yuki và nói, cô đã rất cố gắng. Đừng lo lắng về sự hoàn hảo. Điều quan trọng là thế giới không ngừng thay đổi, và cô cũng cần học hỏi không ngừng. Câu nói ấy như một tia sáng chói lọi trong tâm hồn Yuki. Cô nhận ra rằng không ngừng học hỏi từ thực tế và từ những người xung quanh mới thực sự là chìa khóa để trưởng thành. Yuki bắt đầu dành nhiều thời gian hơn để vẽ, tham gia các buổi học và tìm hiểu về nghệ thuật. Cô không ngại thất bại nữa, mà thay vào đó xem chúng như những bài học quý giá. Thời gian trôi qua, các tác phẩm của cô ngày càng trở nên đẹp đẽ và đầy cảm xúc. Cuối cùng, Yuki đã tổ chức triển lãm đầu tiên của mình. Trong đêm khai mạc, cô cảm thấy tự hào khi nhìn thấy mọi người đắm chìm trong các bức tranh của mình. Cô hiểu rằng chính những lần thất bại đã giúp cô trưởng thành và tìm ra con đường nghệ thuật của mình. Bài học, không ngừng học hỏi, thế giới luôn thay đổi. Kiến thức cũng vậy. Yuki đã học được rằng để trở thành một nghệ sĩ thực thụ, cô không chỉ cần kiến thức từ sách vở mà còn cần sự dũng cảm để khám phá, thực hành và chấp nhận những sai lầm. Mỗi trải nghiệm đều mang lại bài học quý giá, giúp cô tiến gần hơn đến ước mơ của mình. Cuộc sống sẽ luôn có những thay đổi, và chỉ có những người không ngừng học hỏi mới có thể đón nhận chúng và phát triển. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe. Xin chào và hẹn gặp lại trong những câu chuyện nhỏ về cuộc sống tiếp theo nhé.